anh trai cũng là hai anh em ruột thịt thôi, thì bây giờ em cũng đồng ý là chia cho anh Mai nhé. Cảm ơn cán bộ nhé. Vâng. Thế nhá, bây giờ anh cũng chúc hai em bây giờ đoàn kết với nhau nhé. Đi xuống chỗ đường thôn bị sạt lở, với lại trên nhóm thấy báo phải là có hộ lúa lép, không biết do nguyên nhân thế nào, do giống hay là do cấy không đúng thời gian hay sao, đi kiểm tra xem. Alo, đồng chí Huệ à? Vâng, em xuống trước cái chỗ đường lở với lại chỗ hộ bảo là lúa bị làm sao ấy, lép như nào đấy. Em cứ xuống đấy chờ anh nhá. Anh bây giờ bắt đầu chuẩn bị ra. Vâng, em cứ xuống trước đấy đợi anh đi nhé. Vâng. Anh này đến à? Vâng. Đến này hôm qua mưa gió sạt lở nhiều lắm anh ạ. Vâng. Cái này sạt lở này thì mai phải làm cái biển chắn này để họ đi lại chú ý đấy. Vâng. Ai da. Nói đấy anh ạ, đi cẩn thận đấy. Cái này lở xuống ruộng của dân đấy nhỉ? Vâng, cái này là xuống ruộng của dân, bị thiệt hại một bên ruộng ấy anh ạ. Vâng. Thôi thì mình bây giờ mình cứ Bây giờ cứ ghi biên bản, ghi vào, xong là những cái gì hồ nào tên gì, xong là đi vào đây mai mình trình báo lên cấp trên để xem sau này nó có gì hỗ trợ cho dân. Bây giờ còn chỗ này là lở nữa, đồng chí ghi thêm chỗ này vào, chỗ thôn này, xong là đoạn đường này, xong là lở bên dưới tả ly, xong mai mình trình báo lên trên để người ta đến sửa hay là như thế nào đấy. Mình cứ phải làm hết đầy đủ. Các thôn bản xã mình có cái gì đường giao thông với lại các thứ cái gì của dân thuộc trong thôn mình có cái gì thì mình cứ làm lên, mình báo cáo lên cấp trên. chỗ này lở nữa anh ạ, nhưng mà ở bên kia có hai thợ ruộng cũng nó mất mùa ấy anh. Vâng. Không tốt đi xem. Mình anh em mình đi xem có thể hại có lép hay là như thế nào để còn biết
báo cáo xuống xã để Vâng. nhà nước còn có ít kinh phí hỗ trợ không? Vâng. Thế mà cứ đi Đâu phải xem. đến đây anh. Vâng. Đây rồi, chỗ này cẩn thận đấy. Đây rồi, chỗ này vậy. Cái này là nét này, mai phải xin cái biển báo ở đây, không thì ô tô qua đây cũng nguy hiểm phết đấy. Cái này anh sẽ chụp xong là anh gửi lên cho cấp trên. Cái này bây giờ không biết khắc phục thế nào anh nhỉ? Vâng. Từ mưa rồi anh ạ. Bây giờ đi xem lúa như thế nào đấy? Anh gửi lên đi xem lúa. Nó ở bên kia hay dưới này? Dưới kia. Vâng. Mấy thửa này thì Đây anh thửa này có thì một sắp chín rồi nhỉ? vâng. Thửa này thì cũng là mấy ấy. Bên này cũng ảnh hưởng một tí. Vâng. Bên thửa này với thửa kia thì ảnh hưởng nhiều lắm anh ạ. Cái Vâng. này à? Vâng, thửa này với thửa này hai thửa. Vâng. Cái này là thửa này là cũng nhiều lép hết đấy nhỉ? Vâng, rất nhiều lắm. Đây này. Nó bị từ lúc bị bệnh ấy, bị sau Vâng. bệnh ấy anh, bị Từ tạo lúc ôn hay sao ấy. từ lúc chưa nó chưa ra bông nó bị ở cây mẹ rồi nhỉ? Vâng, nó bị Từ lúa lên rồi. từ lúc chỗ Từ lúc vòng chỗ đấy kia nhỉ? là nó bị bệnh rồi. Vâng. Bị đạo ôn ấy, kiểu gia đình không phun thuốc. Vâng. Vâng. Bây giờ đồng chí ghi vào. Vâng. Đây là những hộ gì là đồng chí ghi vào hết đi, xong là mai Vâng. có thể mình bây giờ cách này không chứa được rồi, vì biết sớm không biết là bên khuyến nông gửi thuốc về phun đấy thì là được, mà bây giờ đến hơi muộn rồi chắc là không chứa được rồi. Cái này là thiệt hại rồi. Bây giờ bị thiệt hại rồi. Mà không thu thì cũng không được đáng kể bao nhiêu, với lại lúa này nó đen hết. Vâng. Được ít nào cho gà cho vịt thì thôi, chứ còn người ăn thì chắc không nên ăn. Và lép với lại nó đắng. Bây giờ đồng chí ghi vào cái hộ này là tên gì đấy, ghi vào đấy, xong mai mình gửi lên cấp xã xem là xã có hỗ trợ được ít nào cho dân không. Vâng, có thể nhà người ta không có thu, có thể thiếu đói thì người ta hỗ trợ gạo hay thóc. Bây giờ anh chụp mấy hình ảnh về cho họ xem. Thẳng tưng này thì nó mùi rồi. Luôn nhà này luôn cả giống. Bản thửa này là của một nhà ấy. Nhà đấy nhỉ? Vâng. Về thì nó là hai cái gì nó khó hơn. Đây những cái hồ này thì Đấy, vẫn đẹp mà nhỉ? mấy hộ này trước bọn em cũng đi khảo sát hết rồi, mấy hộ này vẫn đẹp, còn mỗi ra hồ kia là không nên thôi anh ạ. Vâng. Thế các thôn các hồ khác mà em cũng đi tham Em khảo, đi khảo sát hết rồi. rồi, còn mỗi cái nhà đấy là bị ảnh hưởng nhiều thôi. Vâng. Thế là cũng may thôi, có bị mỗi một nhà thì cũng còn đỡ, với hai nữa là chắc là
nhà kia nó lấy Trong nó mua lấy giống khác nhỉ. giống khác nó không tốt. Nó không nó không hợp với đất của mình. nó không phù hợp với lại Bữa nay mấy mày đẹp anh ạ. như này chỗ đẹp lắm. đây nó không phải đẹp như này cả nhỉ, thì nó mới được. Cái kia nó thẳng đứng hết rồi, không nên này. Không nên rồi anh ạ. Giờ anh em mình lại vào kết nốt cái hồ kia nhỉ, hay nhỉ? Đây có rẻ long không? Tạm thế. Bây giờ người thì đông, đất thì hẹp là như thế đấy. Anh cũng xem ở trong hồ sơ rồi, chỗ này là hai anh em là tranh nhau nhỉ? Vâng. Em nhỉ? Chỗ này trước bọn em cũng về giải quyết được 2-3 lần bảo giải hòa nhưng mà không giải hòa được anh ạ. Vâng. Bây giờ anh vừa về làm nhiệm chức vụ, chắc là anh nói được cho họ nghe thì bây giờ tí anh em mình đi xem họ có, mình nói cho họ xem họ có thắc mắc gì, có giải quyết được không, có giải hòa được không. Bây giờ anh cũng nghĩ cái chỗ này thì bọn em cũng làm 2-3 lần rồi thì cũng thấy khó đấy, vì cái chỗ này là do bố mẹ là Trước thì hai anh em cùng nhau ở chung nhau, bây giờ anh ra riêng, bây giờ lại ra ở riêng này, em lại ở với ông bà thì lại không muốn cho anh ấy, bây giờ nó tranh chấp nhau ở chỗ đấy. Bây giờ là những chỗ này là hai anh em thôi, nhưng mà khó cái chỗ là bố mẹ thì chia cho thằng anh rồi thì bây giờ thằng em lại ở chung bố mẹ, thì bây giờ là thằng em là không muốn cho thằng anh. Có nghĩa là mình ở cùng bố mẹ là mình chăm sóc bố mẹ nhiều hơn, là ý là muốn lấy lại nó là như thế. Muốn lấy gọi là mình có công với bố mẹ nhiều hơn thì muốn lấy nhiều hơn, rồi cái việc đấy thì cũng có trường hợp như thế này nhiều rồi. Mà không biết trước đây người già người ta chia đất chia rừng có công bằng không, là chia cho thằng anh ít quá thì anh cũng không nghe, cho nên là cũng rất khó làm việc cái việc này. Cái vấn đề này gia đình của họ chia đất mình cũng không biết đấy anh. Vâng. Bây giờ mình cũng phải đi thỏa thuận với gia đình họ xem như thế nào xong mình mới giải quyết được. Vâng, đúng rồi. Bây giờ anh em mình đi xem nhà thằng anh trước rồi mới đi xem nhà thằng em. Vâng, bây giờ là phải đi bàn với thằng anh trước, xong là gặp em với lại bố mẹ. Đấy, xong về mình mới được nói chuyện xem họ có nghe không. Đầu tiên là mình cứ phải giải hòa trước, mình nói chuyện trước xong mình mới xem họ không nghe thì mình mới có thể làm đúng luật được. Chú nhá. Em như thế nào? Chị ngồi đi. Em vừa đi làm về, vợ em mang chìa khóa đi đón con rồi, không có đâu. Con nào ngồi đây, anh ngồi đi. Từ trưa em đây là anh Hướng,
vừa đảm nhiệm chứ kiểu thôn nhưng mà chưa học thôn ấy thì giờ mình cũng chưa biết anh ấy. Vâng, anh giới thiệu là chú anh tên là Hướng, anh cũng vừa nhận công tác trưởng bản ở đây, ở thôn mình. Không, anh trưởng thôn mới thì về đảm nhiệm trưởng thôn mới thì cố gắng giải quyết cho dân cái đám cái đất kia đi. Vâng, Trưởng thôn cũ cái không làm được việc. vâng. Nói chung thì thôi thì anh cũng mới về làm thì mình cũng làm dựa theo trên cơ sở pháp luật thôi. Với lại theo là cái hồ sơ cũ thôi chú ạ. Cố gắng giúp dân đấy không. Vâng. Bác cũng có tuổi rồi đi làm bác cũng mệt bác cũng đi lại được nhiều. Bác cũng nghỉ hưu rồi thì bác cũng làm lâu có tuổi ấy. Chắc bác cũng đến giờ nghỉ xong là đi làm, có lúc thì cũng thời gian nó cũng không đúng, xong là cũng mệt mỏi, cho nên là có gì thì thông cảm cho bác ấy. Và bây giờ anh vào làm thì nói chung thì cũng dựa theo cái hồ sơ cũ đó chú ạ. Đây là ông nội thì vật thì cũng về giải quyết cho em 2 lần rồi nhưng mà chưa giải hòa được ấy. Bây giờ chỉ để đưa anh Hướng xuống đây xem giải quyết như thế nào. Bây giờ theo thỏa thuận hôm trước ấy mình cũng đã thỏa thuận như thế này rồi. Bây giờ xem hai anh em có giải quyết được không. Tí nữa em gọi cho đứa em cô xuống thêm. Vâng, thế em gọi luôn cho em cô xem nào. Có ở nhà không? Là chú gọi điện cho em mới về xem. Alo em à, xuống nhà anh hôm nay có cán bộ xuống giải quyết đất kia, xuống đây xem nào giải quyết như nào nào. Xuống nhanh nhá. Chị cầm. Thế bây giờ cho cán bộ xem này, cán bộ mới xem có. Để anh đưa cho anh kia xem thế nào. Nó cái này thì gọi là Người nhận chức mới xem có tí xem giải quyết như nào cho đứa em cô giải quyết đất kia cho hợp lý không. bây giờ theo cái này thỏa thuận không thành, cho nên là cũng một tí bảo đứa em về, xong là anh cũng bàn với chú với lại cô xem thế nào. Trong hai người này thì mình cũng anh em nhà hết thôi thì mình sẽ là nhường cho một người rồi đấy. Vâng. Đấy là cũng đất đai của bố mẹ thôi. Bây giờ trước đây là anh xem hồ sơ là bố mẹ thì cũng lúc đấy chưa ra riêng ấy, thì bố mẹ lại bảo là cho anh, nhưng mà bây giờ đứa em cô lại ở cùng bố mẹ thì em cô thì lại muốn tranh về lấy lại, phải không? Vì em cô thì nghĩ là cái kiểu ở cùng bố mẹ đấy chắc là lo về sau này chăm sóc bố mẹ nhiều hơn, hay là đất đai hồi xưa bố mẹ cũng nói chung thì cũng có người được nhiều được ít đấy, cho nên bây giờ mới hơi kiểu thế. Mới thắc mắc cái kiểu đấy. Thắc mắc kiểu thế. Vì bố mẹ hồi xưa nó cũng chia cũng không được 1/9/10 đâu mà. Chia không đều. Vâng. Đấy. Đấy, như thế. Con gái thì được đất này, em thấy không được tí, cô đợi tí nữa, cô xuống. Vâng. Đấy đưa em cô xuống đấy. Em nhé. Chào em nhá. Em chào anh chị. Vâng. Em sang đây ngồi. Anh gọi em xuống có cái gì đấy? Xuống đây gọi em xuống đây giải quyết cái đất kia đi. Đây có cán bộ mới vừa nhận chức thôn. Em ạ. Đấy, bây giờ hai anh em cũng có mặt đây hết rồi. Thì anh cũng giới thiệu anh thì anh cũng vừa mới công tác ở thôn mình, nên là anh cũng xem ở trong hồ sơ, với lại bác bác chuyển cái trách nhiệm này để anh phải làm, cho nên là anh cũng xem là thấy có hai anh em là cũng liên quan về cái đất đai, nên anh muốn lên bàn với hai anh em thì xem là trong hai người này thì sẽ có một người nhường lại cho một người, đấy là như thế. Bây giờ cái ao đấy là bố mẹ bảo để cho em mà. Bây giờ anh có vợ xong anh ra riêng rồi, bây giờ em ở với bố mẹ thì cái ao đấy là bây giờ là bố mẹ cho em thì cái đấy cũng là quyền sở hữu của em chứ. Bây giờ anh lại định đòi lấy hết à? Anh có lấy thêm đâu, con gái đi lấy chồng thì lấy gì đất. Nhưng mà bây giờ em vẫn còn đang ở với bố mẹ cơ mà. Mà lấy chồng chịu lấy.
Sao anh lại nói em như thế? Thế đất Nhưng đai mà- thì phải cho con trai chứ con gái. Sao anh nói như thế được? Thì cái đấy là bố mẹ bảo để cho em cơ mà. Anh phải lấy cái miếng đấy, cái ô đất đấy. Em không biết đâu. Cái đấy là anh là có phần của anh rồi. Bây giờ cái ao đấy là bố mẹ chia cho em, là đấy là của em. Em ạ, sau này em đi lấy chồng bố mẹ cũng có anh nuôi thôi. Còn cái ô đất kia anh vẫn lấy thôi. Không, bây giờ là cái đấy là bây giờ em vẫn còn ở với bố mẹ, còn lâu em mới đi lấy chồng. Sau này bố mẹ già anh vẫn nuôi. Thì bố mẹ phải chia cái ô đất cho anh. Giờ Thì xem bây tí. giờ anh có rồi sao mà anh tham anh tranh hết đấy, em phải cho em một ít chứ. Rồi thế thì xem cán bộ theo hướng của cán bộ như nào, để quyết như nào đó. Vâng, hai anh em cứ nói chuyện đi xong là anh góp ý cho hai anh em. Cán bộ ạ, bây giờ á em cán bộ giải quyết thế nào giải quyết thôi, em không bao giờ em nhường cái miếng đất đấy cho anh Mai đâu. Cái đấy là bố mẹ bảo để cho em mà. Sau này em cũng không đi lấy chồng đâu. Thôi em ạ, bây giờ anh nói với em này. Bây giờ theo anh là cũng nghĩ được. Lúc nãy anh cũng nghe hai anh em nói chuyện rồi. Thì bây giờ là đất cũng của bố mẹ, còn em thì cũng hai anh em. Thì anh cũng không hiểu rõ là cái chỗ đất đấy là trước là bố mẹ chia cho anh Mai hay là chia cho em. Anh cũng không hiểu rõ lắm, anh chỉ biết là hai anh em tranh chấp thôi. Đấy. Thế bây giờ theo ý của anh đấy thì em bảo không lấy chồng sao được, em con gái mà. Trước sau em cũng đi lấy chồng thôi. Thì anh nghĩ là thôi thì bây giờ em cũng còn ở chung, còn anh Mai thì ra riêng rồi thì sau này ấy em cũng đi lấy chồng rồi thì bố mẹ thì vẫn anh Mai nuôi thôi. Theo anh nghĩ là em cũng nhường lại số đất đấy cho anh Mai thôi em ạ, là đúng hơn, vì em cũng là con gái. Sau này em đi lấy chồng em cũng khắc có suốt của bên chồng rồi, cho nên là em chắc là em cũng không tranh giành cái chỗ Nhưng mà đấy. bây giờ em đã đi lấy chồng đâu, em đã có ai lấy đâu. Thì trước sau chẳng ai lấy, bây giờ chưa đến ngày lấy thôi chứ. Còn sau này thì em cũng đi lấy chồng, em cũng đi chỗ khác ở thôi, còn chỗ đất đấy là Lúc nào đi lấy em đi lấy chồng lúc đấy mới tính tiếp. Bây giờ Cán em bộ không bảo biết đâu. thế rồi. Cán bộ theo hướng cán bộ cái luật làm cơ mà, em cứ căng khăng là như thế nào? Em không biết đâu. Cái đấy là bây giờ em với bố mẹ là cái đất đấy là bố mẹ bảo là để cho em, thì em bây giờ em vẫn giữ cái đất đấy, em không để dành cho anh. Tao nói cho mày nhá, mày được một ô rồi mày lấy thêm một ô nữa à? Ô đấy là của anh. Anh đi làm gì ấy? thôi hai anh em cứ bình tĩnh nói chuyện nhé, cứ bình tĩnh. Con gái nó tranh ở con trai này sao được? Em là con gái em cũng là con mà. Thì cái miếng đất đấy bây giờ em đang ở với bố mẹ, thì miếng đất đấy thì bây giờ là bố mẹ bảo để cho em giữ thì em phải giữ chứ. Giờ anh cứ khăng khăng tranh hệ lấy hết. Bây giờ anh theo hướng của anh là anh phải lấy ô đất đấy. Thôi anh em là hai anh em thôi, cứ từ từ bảo. Thôi hai em Lấy làm không cái cãi nhau thùng đâu, không phải cãi nhau đâu. Rồi có anh Hướng ở đây giải quyết cho rồi. Có gì tí mình thỏa thuận xong là anh Hướng giải quyết cho mình là được. Em không biết đâu, cái ô đất đấy là mẹ bảo để cho em, là em là của em chứ không phải là của anh đâu. Bây giờ, Anh cứ khăng khăng. Ý xem cán bộ giải quyết như nào. bây giờ có anh Hướng ở không Nó lo hợp lý đâu không? em ạ. Anh Hướng giải quyết tốt lắm. Thôi bây giờ hai anh em cũng Bố mẹ chia cho em một ô bên kia rồi. anh cũng nghe hai anh em nói chuyện hết rồi. Thì bây giờ anh Cái ô đấy là ô của em mà. anh là người ở dưới để anh nói, anh là ở dưới anh để nói cho hai anh em biết. Này thì theo bên anh Mai thì anh cũng bảo là bố mẹ cũng chia cho em một ô rồi, em có một ô rồi phải không? Đấy, Rồi bây em giờ- có một ô bên kia, cái kia là đứng tên của em, là quyền sở hữu của em rồi. Cái ô Vâng. đấy là của em rồi, không ai cướp được cái ô đấy Vâng, của em. thế là còn cái ô vừa nãy bọn anh đi đến xem đấy là cũng theo trong hồ sơ này, với lại đồng chí Nguyệt cũng bảo là trước Ô đây đấy là chứ bọn bố mẹ chị chia cho anh Mai rồi bảo phải không? chia cho anh Mai rồi. Đấy, Em có thì một bây giờ ô anh- riêng ở bên đấy rồi. Bây giờ cái ô này em phải nhường lại cho anh Mai thì mới đúng em ạ. Đấy là Nhưng theo bây bọn giờ anh em là con cái, em tranh cãi cái ô này thì nó không được hay lắm.
nếu thế thì em có một ô rồi thì thôi thì cũng anh trai thôi em nhường lại cái chỗ cho anh trai, vì vợ anh cũng nghĩ là nếu như em không có tí nào đấy thì nó khác, nhưng mà em cũng có rồi, thì còn anh thì cũng gọi có nhưng mà có thể là cũng có ít hơn, thì mình thôi mình chia cho anh trai một miếng đi. Qua em muốn giữ cái ô đất đó vì bố bây giờ em vẫn còn ở với bố mẹ nên em muốn giữ để sau này em còn Anh- bố cho bố mẹ em. Anh hiểu rồi, có nghĩa là em ở cùng bố mẹ thì em vẫn chăm sóc bố mẹ nhiều hơn thì em muốn lấy nhiều hơn, ý là như thế phải không? Thôi nhưng mà cái việc đấy thì sau này em đi lấy chồng thì cũng đến lượt anh trai em trông bố mẹ thôi, thì bây giờ bố mẹ cũng chia cho em một ô rồi thì ô này cho anh Mai đi để cho nó tên của anh Mai đều bây giờ em đều phải đấy. nhường cho anh Mai. Cán bộ nói thế rồi. Thế bây giờ cán bộ nói như thế anh có hiểu không? Thế sau này nếu mà ví dụ như em mà có lấy được chồng thế anh có chăm sóc được bố mẹ, có lo cho bố mẹ không? Em cứ yên tâm. Đấy, việc đấy chắc đương nhiên là anh Mình là con trai cơ không mà bỏ nhỉ bố mẹ em đâu nhỉ. em ạ. Anh Chắc có chắn lo là hết. phải lo được cho bố mẹ chứ. Em cũng không muốn là cứ tranh giành cái ô đất với anh đâu, chẳng qua là em nghĩ cho bố mẹ sau này. Bây giờ em vẫn còn ở bố mẹ thì em vẫn lo cho bố mẹ, sau này nếu mà em mà đi lấy chồng mà bố mẹ mà anh mà không lo được cho bố mẹ thì lúc đấy bố mẹ chẳng có cái gì cả, nên là em muốn giữ ô đất đấy cho bố mẹ. Thế theo cán bộ nó thấy em không phải tham nhiều đấy đâu. Bố mẹ mình hai anh em biết thương nhau chứ. Thế này mà đến tai bố mẹ thì chả buồn lắm à? Anh nói như thế em có tham gì đâu, cái đấy là em giữ để cho bố mẹ mà. Thế bố mẹ biết được buồn đấy. Bây giờ anh nói thế này thì anh Mai nói đúng đấy em ạ. Rồi thì em cũng là có rồi thì bây giờ em nhường lại nhé. Theo anh nghĩ đấy là để cho anh nó Thế hài thì hòa hơn. nếu mà anh cán bộ nói như thế thì ban cán bộ bảo em nhường lại thì bây giờ cán bộ phải viết cam kết là Có chứ. anh Mai sau này là phải có trách nhiệm là nuôi bố mẹ hay thế nào, không thì sau này bố mẹ mà anh Mai mà có vợ con mà gia đình ấy thì bố mẹ mà không ai chăm lo cho bố mẹ lúc đấy em lại không yên tâm đâu. Và chắc chắn là anh con trai thì chắc chắn sau này không bỏ bố mẹ đâu em ạ. Còn việc nặng nhẹ cái gì bố mẹ cũng là có khi anh trai của em cũng vẫn lo thôi. Cho Nghe nên hợp lý là không? em cũng nhường nhịn lại, chia lại cái chỗ đấy cho anh nhé, hợp lý hơn theo anh nghĩ đấy. Em với lại anh trai cũng là hai anh em ruột thịt thôi, thì bây giờ em cũng đồng ý là chia cho anh Mai nhé, không thì mình cứ làm to chuyện ra thì anh em hàng xóm người ta cũng cười anh em mình thôi, anh em mình mất đoàn kết thì người ta cũng không có gì đẹp được em ạ, cho nên là mình phải thương nhau, cho nên là em cũng không lấy chỗ đấy nữa nhé. Nếu mà cán bộ đã nói như thế thì cán bộ phải viết giấy viết cam kết để sau này anh Mai có trách nhiệm với bố mẹ Vâng. thì em mới đồng ý. Rồi. Thế đồng chí Nguyệt đây, đồng chí viết cam kết đi để ký cho hai anh em. Đấy em Ký đồng kết ý mà. rồi đấy. Ký kết Anh xem thế nào là anh sau này anh phải có hiếu anh thế nào với bố mẹ nhá. Rồi anh biết rồi, cái này anh không lo được hết. Bố mẹ cũng già cả rồi đấy. Đấy, cán bộ con này nó cứng đầu quá. May hôm nay có anh giải quyết được, nó còn nghe lời ấy. Thì bao nhiêu lần cán bộ xuống giải quyết thì anh chẳng thấy nói gì, suốt ngày nghe lời vợ anh thì em cứ nghĩ là anh nghe lời vợ anh thì em mới muốn giữ mảnh đất đấy để cho bố mẹ chứ. Vâng, thế nói chung là bây giờ hai anh em nói thế là anh cũng hiểu rồi. Thì tóm lại bây giờ là em cũng là sợ anh trai lại nghe vợ xong là sau này lấy về lại bán đi, xong là nọ kia đấy. Đúng rồi đấy cán bộ ạ. Xong là em mới giữ, thì bây giờ thôi bây giờ có anh đây là biên bản vào đây rồi, ký kết vào đây rồi thì em cũng không lo nữa. Sau này anh Mai anh phải có trách nhiệm trông nom bố mẹ, vì em cô đi lấy chồng rồi thì mình phải trách nhiệm đang lo cho bố mẹ nhá. Rồi đã ghi vào đấy rồi thì Đấy anh mình phải ký kết nhớ vào lời đấy. cán bộ nói đấy nhá. Thì đây là giờ đi là không được tranh nhau nữa nhá, xong là mình ra kia xong là xem là biên bản xong là mình ký với nhau là xong, thống nhất nhé. Đấy rồi đi ký biên bản lên. Thế đi ra kia để xem cái biên bản. Em lại viết xong chưa? Đấy theo anh xem đấy là đây là đồng chí mình cũng là viết theo cái văn bản này là cũng là theo ý vừa nãy mình thỏa thuận đấy nhé. Thì bây giờ xem xong là hai anh em mà ký vào. Được. Thế là ghi như thế này là em thấy yên tâm rồi. Vâng.
Đây. Thế bây giờ anh phải ký vào nhá. Hai anh em ký vào đấy nhé. hai em cùng nhau ký nhá. Ký xong là để bọn anh này giữ lại, sau này không có gì thắc mắc đấy nhá, không có tranh chấp gì nữa nhá. Vâng. Vâng. Sao anh không ký đi, anh xem gì lâu đấy. Anh phải đọc xem có đúng không chứ từ Em xem rồi đây. Rồi cứ để cho anh trai xem có đúng cẩn thận không. vào. Đấy, những cái nội dung ở trong đấy là anh phải nắm rõ đấy nhá. Rồi Đến lúc anh thấy là cũng hợp lý rồi. anh mà không nghe lời là lúc đấy là em lại tìm người để giải quyết để lấy lại cái miếng đất đấy nhá. Anh ký vào đây lo gì nữa. Đúng rồi, bây giờ ký kết vào đấy là không có gì tái phát đâu nhá. Thế em cũng cảm ơn cán bộ nhá. Vâng. Thế nhá, bây giờ anh cũng chúc hai em bây giờ đoàn kết với nhau nhá, đừng có thắc mắc nhau nhá. Bây giờ đã thống nhất được như thế là từ giờ trở đi là của ai người ấy dùng, xong là mình cứ cùng nhau trông bố mẹ thôi. Vâng. Cán bộ ạ. Tại anh trai em ấy suốt ngày cứ nghe lời vợ thế này thế nọ này nên là em mới giữ cái miếng đất như thế này, nếu không thì cái miếng đất đấy em cũng không tranh chấp với anh trai đâu, vì em biết là anh em ruột trong gia đình là không nên làm như thế. Suốt ngày nói xấu chị dâu mày. Thế chả thế. Thôi Em có suốt nghĩa ngày công việc phải bây giờ nghe cũng lời xong chị rồi. dâu đây. Việc xong xuôi Xong rồi rồi hai thì bây giờ anh em phải cãi đoàn nhau kết với nhá. nhau nhá. Thôi Vâng. bây giờ anh em mình đi về thôi. Vâng. Vâng. Thế em cũng cảm ơn chị Chào nhá. chú nhá. Sức khỏe em nhá. Đấy là công việc như thế nhá, anh em mình Ồ, về mày hôm nay có cán bộ hôm nay làm việc tốt đấy. Em về nhá. Em chào Để sức quên khỏe mấy lần em nhá. con gái Anh xuống rồi nhá, đó. giải quyết xong hết thế này xong xuôi rồi em cũng nhường cho anh rồi, anh lo mà anh sau này anh báo hiếu bố mẹ đi nhá. Rồi em được rồi, Chứ em mày chắc chắn em là lúc nào anh cũng trai của không em nhá. là không bỏ bố mẹ rồi đâu. Em cứ về nhà đi. Vâng ạ. Vâng. Về đi anh. Vâng. Thôi chào chú nhá, công việc lành thế đấy nhá. Anh có về nhá. Em nghỉ ngơi nhá. Chào chú nhá. Về. Cán bộ về nhá. May mà hôm nay có cán bộ mới để giải quyết cái đất này, không đưa em cùi cứng đầu lắm cơ. May còn lấy được cái ô đất này đấy, không là không đi lấy chồng nó cả đi lấy cả đất luôn đấy. Cán bộ mới này sau này giải quyết tốt này dân mới được nhờ. Đó rồi. Cho vào bao khô này để nắng lại nạo ra.
từ nhà nhà đấy ăn đi. Chán con ngon. Con ngon này. Ui, ăn nở rồi. Nở rồi, không biết nở hết chưa này. Mở ra xem nào, già chưa. Nhiều phết. Có một mấy quả này không đỡ không biết hơn đây đâu. Lợi nha. Còn non hả tí. Ngày mai mới cho nó ra. Rồi ăn đi, ra đây mà ăn. Còn non lắm, chưa mai mới lấy. Cho giảm tí nữa mình ra. Cho nó giảm tí mới lấy ra. Ngon quá, còn yếu. Mấy con non ở dưới ao không lên. Nhà dưới chút điện hay là mất điện, không có điện chẳng lắm. Này thì đi làm việc buổi thứ hai nhưng mà không thấy suôn sẻ hết thôi, không thấy mình nói người ta nghe không thì cũng khó giải quyết đấy.